Trong video này là những câu nói hay của sư Thích Minh Tuệ khi đi bộ hành. Mời các bạn cùng lắng nghe. Cái thuốc thì cho mọi người chai nước như thế này là thấy mọi người đi theo ấy, rồi phát nước là cho mọi người giải khát cho được, chứ không có thuốc gì hết. Mọi người làm điều thiện được thì mọi người hưởng phước phần, mọi người làm điều ác thì mọi người hưởng nghiệp đấy thôi, chứ không có thuốc gì ở đây. Con cũng không có bảo mọi người đảnh lễ hay làm gì cả, mọi người chỉ có không cần đảnh lễ như thế, mà mọi người cứ sống làm ở nhà, sống làm điều thiện, điều giới, sống bố thí, lương thiện như thế là đảnh lễ rồi, không cần phải làm cái điều gì cả. Con thì không có bói toán, không có bùa phép, không có bùa ngải, không có cái gì hết. Con chỉ học những cái giới luật đấy thôi, tập học những cái đấy, chứ con không có thần thông thần chú ban pháp, gọi là bệnh trị bệnh, thần thông thần biến gì cả. Của mình đó, những cái đúng đó thì mình nghe, nhưng mà căn cứ là mọi người sống với họ, theo dõi cái giới của họ. Giới đức của họ là ở 5 giới, rồi 8 giới, rồi 10 giới, rồi xem cái giới ăn ngày một bữa có không, hay là ăn 3 bữa lung tung, thì mình nói là ở đây không phải là người tu hành. Nếu mà tu hành giữ chân chánh đủ giới sa di á, thì như 8 giới hồi nãy á, là phải giữ thêm giới là không nằm giường cao giường lớn á, không cất giữ tiền bạc nữa. Là những người chân chánh tu hành, nhưng mà khi mà vẫn còn một túi tiền hay là cái gì thì mình nói là vị này như thế, nhưng mà cái duyên tu hành, nhưng mà giờ họ có phước rồi họ hưởng phước. Mình đừng có học vị này, họ dư luận thì mình họ dư luận sao thì mình mặc kệ, nhưng mà mình hiểu nghe kinh sách tôi nhiều, trong đời mình căn cứ ở trên giới luật đời sống tập hạnh của họ. Khi đời sống tập hạnh như thế rồi mình nói là vị này đáng để mình theo, mình học vị này. Giáo hội hay là nhờ cha mẹ hay là nhờ bất kỳ một ai hay công an chính quyền để bảo hộ cho mình đó. Mình đi tu mình bỏ tất rồi, giờ được tốt á thì mình cũng vui vẻ, mà được cái người ta gây khó khăn cho mình cũng vui vẻ, mình đều chấp nhận, cho mình không có lo lắng, hay là mình cũng không có sợ sệt cái điều gì, hay là không có hối tiếc nữa, cũng không có hối hận là mình đi bỏ như thế này rồi mình không có ai bảo vệ cho mình đấy. Mình chỉ có tin vào lời Phật dạy rồi mình làm theo, mình học tập. Trong một tháng mình giữ một vài ngày chẳng hạn, ngày 15, 14 hay mùng 1 gì đó, nói là ngày hôm nay nguyện giữ những giới này không làm thì có công đức hồi hướng cho những cái sinh vật mà mình sát hại, hay là khổ não nào đó, hay là những cái vị đó, thì cũng có cái cách đó để sư làm, anh làm thì công việc đó. Một số sư thì họ dùng đồ mặn, nhưng mà cái việc chay mặn thì tùy theo cái mức độ, ai dùng mặn thì họ nhận, họ dùng mặn, họ im lặng về họ dùng. Nhưng mà mình không dùng được mặn thì mình nói là cho cái đồ chay đừng có cá thịt ở trong á, thì mình nói với họ thì để lần sau họ biết họ cho. Chứ không mình lấy về rồi mình không ăn, rồi mai họ lại cho mình đồ mặn. Ăn chay là đúng hay ăn mặn là đúng được, tại vì theo cái họ hỏi đấy là ông ăn chay nhưng mà ông vẫn còn tham sân si, nhưng mà họ ăn mặn họ vẫn tham sân si, thì hai cái đều tham sân si thì đâu có gì khác nhau đâu. Nhưng mà khi mà họ ăn mặn chẳng hạn nhớ, họ nhập được định, họ hết tham sân si thì họ lại nói ông ăn chay nhưng mà ông vẫn tham sân si, tôi ăn mặn nhưng mà tôi hết, thì mình lại không nói được. Theo Phật thì chuẩn bị cho mình một cái hành trang, cho mình một cái hiểu biết theo lời Phật dạy như thế nào, tu thiền như thế nào, giữ giới như thế nào, gọi là tất cả mọi cái đó, rồi hãy chuẩn bị cho kỹ càng rồi. Ở rừng núi, con cũng ở rừng núi, họ ngồi hang đá, con cũng ngồi hang đá, họ không nằm, con cũng tập theo noi gương là không nằm. Họ không có dùng tiền thì mình cũng noi gương là không dùng tiền. Họ ăn ngày một bữa thì mình cũng tập ăn ngày một bữa. Họ nói chung là không nằm giường cao giường lớn, không có ca hát nữa, mình cũng tập không ca hát, cũng làm. Nói chung họ như thế nào là mình cố gắng mình tập theo y chang. Thì trong đó có phấn tạo y, rồi hành 3 y bát, rồi hành thường đi khất thực, hành đi khất thực từng nhà, hành ăn một lần ngồi, hành ăn trong một bình bát, hành ngủ nơi gốc cây, hành ngủ nơi nghĩa địa, hành ngủ nơi đất trống,
Hạnh ngủ nơi rừng á, hang đá rừng á, ngôi nhà trống, rồi Hạnh ngăn vật thực, rồi Hạnh bạ đâu ngủ đó, rồi Hạnh ngủ ngồi. Đó là 13 cái. Cũng có làm, nhưng mà con cần biết làm như thế rồi con nhìn thấy. Khi mình nghe Phật dạy rồi mình tư duy thấy một con người cho dù có công việc làm, có công chức nhà nước, ổn định làm rồi đến khi cùng già chết rồi cũng giống như những người kia, không khác hơn được. Mình nhìn thấy nếu mà mình như thế rồi mình cũng giống như họ. Nên là mình muốn học được cái Phật dạy gọi là cao siêu hơn, những cái vi diệu hơn, những cái tối ưu cái trí tuệ, cái thiền định đó mình mới bỏ đi chứ. Con đi như thế này là không phải là con không vì làm việc được, hay là cũng không có chủ để trường sống. Nhưng mà vì cái mục đích cao cả Phật dạy con mới đi thôi. Con học nghe Phật bày cho như thế nào thì con làm, chứ con cũng không phải là tự mình biết. Theo Phật bày cho như thế này sẽ được hạnh phúc, sống được an lạc, không có đau khổ. Có do cái nhân quả của mình là nghiệp tu hành hay sao á. Cái công việc với lại cái thành lập gia đình, với lại cái chuyện yêu đương nam nữ hay ở đời hay lại học hành hay các thứ là mình thường hay dở dang. Chẳng hạn như những cái mà mình tìm cầu mình ưa thích á, thì nó lại không được như mình viên mãn, nhưng mà những cái mình không mong đợi thì nó cứ tới. Cái xong rồi một thời gian mình cũng sống như thế rồi thì mình thấy bạn bè mình ai cũng có gia đình cả, rồi mình đấy là thấy họ thấy có gia đình này, thấy họ con cái rồi họ bận rộn khổ quá, mình đang đi ngoài kêu họ uống cà phê chẳng hạn, họ mắc việc của họ đấy. Thì mình nghĩ lại cái chán ấy, thì con nói là chắc có cái con đường nào để cho mình thoát đấy, nhưng mà mình thành lập gia đình thì cũng giống như mấy người bạn này thôi, chắc chắn là như thế. Rồi dần dần thôi cứ không ấy, rồi mình cứ đi làm việc bình thường. Nếu mà ai tu theo tứ niệm xứ vẫn đem đến vắng lặng an lạc, vẫn hay là tu theo tịnh độ. Bây giờ mình tu theo tịnh độ là niệm Phật, niệm Pháp, niệm Tăng, niệm giới, niệm thí, đấy là cũng là tu niệm Phật, không có cái gì sai cả, vẫn tụng kinh đó. Nhưng mà tùy theo tứ niệm xứ, cả tu tứ niệm xứ, cả niệm Phật nữa, cũng đều lời Phật dạy đều tốt đẹp của mình đấy, cho trình độ căn duyên của mình. Cho mình đừng có học hiểu chính sách hơn nhiều, chứ cũng đừng có nói nghe người này nghe người kia rồi nói rồi phản bác lại. Những cái gì mà mình chưa hiểu được mình để đó. Chẳng hạn như niệm Phật thì mình nói là không hợp thì mình không tu, mình tu tứ niệm xứ đấy. Mình hay là mình tu niệm Phật, mình không tứ niệm xứ. Nhưng mà khi mình đủ rồi thì giờ như con thấy hai cái đấy như nhau, không có cái gì khác. Ăn chay ngồi niệm mà vẫn cứ ăn chay biết mà không có niệm giữ giới gì cả. Mình ăn chay rồi mình đi dâm dục thì đâu thành Phật được. Ăn chay rồi mình trộm cắp, ăn chay, nhưng ăn chay rồi niệm 250 giới đấy đầy đủ thì thành Phật. Nhưng mà ăn chay rồi tôi cứ ngồi ăn chay như thế này, rồi tôi cứ A Di Đà Phật, A Di còn biết thì nó không thành. Nhưng mà ngồi ăn chay rồi A Di Đà Phật, A Di Đà Phật rồi, nhưng mà nói là ta đừng có sát sanh nữa. Phật dạy Phật là không có sanh, từ bỏ sát sanh, rồi tiếp tục niệm tiếp là ta không có trộm cắp. Tôi hiểu biết đừng có trộm cắp cái gì của ai nữa. Niệm cho đến 250 giới đầy đủ, giới công năng định tuệ như thế rồi hắn nguyện thành chánh đẳng giác. Nếu Phật như thế này thì mình cũng có nguyện đời nào đó mình thành như Phật rồi nó thành Phật. Bây giờ mình đang nguyện đấy là kêu nói là thôi bữa nay mình giữ giới ăn ngày một bữa, nhưng mà thôi chiều nay thôi ấy có sẵn đồ người ta cho đấy, thôi làm bữa cái nó quen thế này nó mất cái đâu có nữa, hay là làm tí ảnh hưởng gì ấy thì cái đó nó giảm cho mình cái giới của mình nó cũng thành á. Đừng có để nó mất thì nó tương tục biết, đừng có để nó quên, khi nào cũng nhớ là mình rất quên thành chánh đẳng chánh giác. Mà sao mình không có giữ giới gì, không có tu hành ấy, sao mình cứ lo như thế này thì đến khi nào thầy ơi cho con ăn chay rồi mình niệm không tốt là như thế, nhưng mà mình phải tu tập giữ giới niệm Phật tu hành ấy, có trí tuệ thì nó mới thành Phật chứ. Cứ ăn không tốt như thế nó thành ngu si, nó không có thành Phật. Làm chuyện như thế nó không có đâu. Tôi tưởng là tôi ngồi tôi không hại với ai cả, rồi không có tư duy tu hành ấy, không giữ giới, không có thiền định, không có trí tuệ thì nó không thành Phật được. Nó thành hiền và kiểu ngu á, rơi vào si mê đần độn, nên nó chỉ chả hại ai bao giờ cả.